Con cá rái mồ côi 681 ở hồ cá tại Chicago đã có tên mới, tính từ Chicago. Sau một cuộc trưng cầu dân ý, mới đây, hồ cá Sheds của Chicago đã chính thức công bố cái tên mà hồ cá chọn để đặt cho cá rái con mồ côi, thường được gọi là Pup 681, trong hơn 10.000 với tên là Luna. Hiện nay, Luna đã nặng 5kg và đang lớn lên từng ngày. Hàng ngày, rái cá con Luna chăm chỉ tập lặn, tìm kiếm thức ăn, biết cách chải chuốt bộ lông theo hướng dẫn của huấn luyện viên rái cá. Thực đơn hàng ngày của Luna cũng phong phú hơn, rái cá con này bây giờ đã có thể ăn được 4 loại hải sản khác nhau. Tên Luna là một điều gợi đến Vịnh Bán Nguyệt, nơi mà rái cá Luna được cứu sống. Khoảng 1 tuần tuổi và nặng hơn 0.9kg, con rái cá sơ sinh này được tìm thấy ngày 30 tháng 9 trên bãi biển Causeway Beach ở tiểu bang California giữa San Mateo và Santa Cruz. Luna đã được giải cứu và đưa đến hồ cá Monterey Bay. Tại đây, các chuyên gia nhanh chóng cấp cứu và bắt đầu chăm sóc nó sau khi nó bị tách khỏi rái cá mẹ trong khoảng ít nhất là 16 giờ hoặc lâu hơn trong tình trạng cấp bách. Sau đó, hồ cá Sheds của Chicago đã nhận lời nuôi Luna. Tại Chicago, từ 6 đến 8 chuyên gia chăm sóc động vật sẽ tiếp tục theo dõi rái cá con suốt ngày đêm. Tuy không được ở cùng rái cá mẹ trong 8 tháng đầu đời, nhưng Luna đã may mắn có cơ hội để có cuộc sống thứ hai tại hồ cá Sheds của Chicago.